Sau màn khẩu chiến quyết liệt về việc Trung Quốc đưa số lượng lớn máy bay chiến đấu vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan, mới đây, mối quan hệ vốn đã tồi tệ ở hai bờ eo biển lại một lần nữa nóng lên, lần này là liên quan đến kinh tế. Cụ thể, Trung Quốc bị tố hống hách vì phạt các công ty của Đài Loan. Hết phái đoàn các nước Baltic đến lượt Pháp có động thái ủng hộ Đài Loan. Mới đây, Quốc hội Pháp thông qua nghị quyết ủng hộ hòn đảo gia nhập tổ chức quốc tế. Cơ quan đối ngoại Đài Loan hết lời cảm ơn sự ủng hộ này, còn Trung Quốc thì sao? Cùng lúc đó, Đài Loan đột ngột thông báo tạm thời giảm triển khai các bệ phóng tên lửa di động phòng không vì thiếu ure, một chất chuyển đổi chất xúc tác quan trọng. Tiếp tục cập nhật diễn biến bầu cử của Honduras, đồng minh quan trọng của Đài Loan ở Trung Mỹ. Theo đó, bà Xiomara Castro, người có tư tưởng hướng về Trung Quốc, hiện đang tạm dẫn đầu trong cuộc bầu cử tổng thống. Lầu Năm Góc tăng cường các hoạt động nhằm vào Trung Quốc và Nga. EU tỏ ra tích cực về cuộc đàm phán hạt nhân với Iran. Sau Úc, Solomon yêu cầu chính phủ New Zealand hỗ trợ trấn áp bạo loạn. Cảnh báo tình trạng quấy rối phụ nữ ở Quốc hội Úc. Các thông tin đáng chú ý khác, Barbados phong ca sĩ Rihanna là anh hùng dân tộc. Tổng thống Mỹ Joe Biden kêu gọi người dân không hoảng loạn vì biến chủng Omicron. Nhật Bản ghi nhận ca mắc biến thể Omicron đầu tiên. Cầu thủ Lionel Messi nhận giải quả bóng vàng lần thứ 7 trong sự nghiệp. Myanmar dời ngày tuyên án bà Aung San Suu Kyi không lý do. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Quý vị đang theo dõi bản tin Thế giới hôm nay được phát sóng trên các nền tảng của FBNC và tôi là Kiều Khanh. Thưa quý vị, vào ngày 30 tháng 11 vừa qua, Viện trưởng Hành chính Viện Đài Loan, ông Tô Trinh Sương đã lên tiếng chỉ trích Trung Quốc đang cố gắng gây áp lực chính trị lên các công ty Đài Loan sau khi Bắc Kinh phạt 2 thành viên của Far Eastern Group vào tuần trước vì nhiều vi phạm tại các nhà máy ở Trung Quốc. Ông Tô gọi hành động này của Bắc Kinh là hống hách và kém hiểu biết về dân chủ. Viện trưởng Hành chính Viện Đài Loan ông Tô Trinh Sương ngày 30 tháng 11 vừa qua đã lên tiếng chỉ trích Trung Quốc cố gắng gây áp lực chính trị lên các công ty Đài Loan. Lời chỉ trích này được đưa ra sau khi Trung Quốc phạt 2 thành viên của Far Eastern Group vào tuần trước vì nhiều vi phạm tại các nhà máy ở nước này. Theo đó, ông Tô gọi hành động này của Bắc Kinh là hống hách và kém hiểu biết về dân chủ. Khi được hỏi về khoản tiền phạt, ông Tô cho rằng Trung Quốc chỉ đang muốn sử dụng sức mạnh kinh tế của mình như một công cụ để thao túng chính trị. Cụ thể, vào ngày 22 tháng 11, 2 công ty con của Far Eastern Group là Far East New Century và Asia Cement đã bị phạt hơn 13 triệu đô la vì một số vi phạm tại nhà máy của các công ty này ở Trung Quốc. Theo Văn phòng các vấn đề Đài Loan TAO của Trung Quốc, các vi phạm này liên quan đến các vấn đề về môi trường, an toàn và vệ sinh lao động, sử dụng đất, an toàn nhà máy, an toàn cháy nổ và thuế. Cùng ngày 22 tháng 11, người phát ngôn của TAO, bà Chu Phượng Liên đã xác nhận các vi phạm này và ám chỉ rằng các diễn biến trong chính trị cũng có thể có liên quan đến quyết định áp đặt các hình phạt của Bắc Kinh. Bà Chu tuyên bố Trung Quốc sẽ tuyệt đối không bỏ qua cho những người ủng hộ Đài Loan độc lập hoặc phá hủy các mối quan hệ xuyên eo biển Đài Loan, những người dám cắn vào bàn tay nuôi sống họ trong khi họ đang kiếm tiền ở đại lục. Tuy nhiên, trong một tuyên bố trên trang web của TAO 4 ngày sau đó, bà Chu cho biết các khoản tiền phạt đối với 2 công ty này là dựa trên luật pháp và quy định của Trung Quốc, đồng thời chỉ trích Đảng Dân Chủ Tiến bộ DPP của Đài Loan đã cố tình chính trị hóa vấn đề. Hôm thứ Hai, 29 tháng 11, Quốc hội Pháp đã thông qua một nghị quyết khẳng định chính phủ Pháp tiếp tục ủng hộ sự tham gia của Đài Loan vào các tổ chức quốc tế. Đáp lại, cơ quan đối ngoại Đài Loan MOFA đã gửi lời cảm ơn Pháp về hành động này, đồng thời nhấn mạnh rằng đây là lần đầu tiên Quốc hội Pháp thông qua một nghị quyết ủng hộ Đài Loan trong vòng 6 tháng qua. Động thái này chắc chắn sẽ khiến Bắc Kinh tức giận. Theo thông cáo báo chí của cơ quan đối ngoại Đài Loan MOFA, vào ngày 29 tháng 11 với 39 phiếu thuận, 3 phiếu trắng và 2 phiếu phản đối, Quốc hội Pháp đã thông qua một nghị quyết về việc cho ủng hộ Đài Loan tham gia vào hoạt động của một số tổ chức quốc tế, bao gồm Đại hội đồng Y tế Thế giới, Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế, Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế và Công ước Khung của Liên Hiệp Quốc về biến đổi khí hậu. MOFA lưu ý đây là lần đầu tiên lưỡng viện Pháp thông qua một nghị quyết ủng hộ Đài Loan trong vòng 6 tháng qua. Trước đó, Thượng viện Pháp đã thông qua một nghị quyết riêng biệt về việc ủng hộ hòn đảo vào ngày 6 tháng 5. Theo thông cáo báo chí của MOFA, nghị quyết của Quốc hội do ông François de Rugy, Chủ tịch nhóm hữu nghị Nghị viện Pháp-Đài Loan, khởi xướng vào ngày 22 tháng 6. Nghị quyết đã thu hút được hơn 180 chữ ký của các đại biểu Quốc hội và các chính trị gia từ 7 nhóm chính trị lớn. MOFA hoan nghênh và đánh giá cao nỗ lực của Pháp trong việc hỗ trợ Đài Loan, đồng thời nói thêm rằng hai bên là đối tác thân thiết với các giá trị phổ quát như dân chủ, tự do và nhân quyền.
Trong những năm gần đây, Đài Loan và Pháp đã hợp tác chặt chẽ trong các lĩnh vực kinh tế và thương mại, bảo vệ môi trường, phòng chống dịch bệnh, công nghệ, năng lượng và đổi mới. Cả hai quốc gia đều coi trọng an ninh khu vực ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và hòa bình ổn định ở eo biển Đài Loan. Thưa quý vị, theo các nguồn tin từ Cơ quan Phòng vệ Đài Loan, các quan chức của cơ quan này thừa nhận rằng lực lượng quân đội sẽ tạm thời giảm triển khai các bệ phóng tên lửa di động phòng không để đối phó với tình trạng thiếu ure. Theo Apple Daily, là một chất chuyển đổi chất xúc tác, ure rất quan trọng để các hệ thống tên lửa phòng không Xiongfen của Đài Loan hoạt động bình thường. Theo các nguồn tin từ Cơ quan Phòng vệ Đài Loan, lực lượng quân đội sẽ tạm thời giảm triển khai các bệ phóng tên lửa di động phòng không để đối phó với tình trạng thiếu ure. Đây là một chất chuyển đổi chất xúc tác rất quan trọng để các hệ thống tên lửa phòng không Xiongfen của Đài Loan hoạt động bình thường. Trong bối cảnh Hàn Quốc trong thời gian gần đây cũng xảy ra tình trạng thiếu ure, sau khi Trung Quốc quyết định ngừng xuất khẩu, Đài Loan đã thừa nhận rằng với kịch bản như vậy, hòn đảo sẽ chịu những thiệt hại như Hàn Quốc đang phải chịu, nhất là trong lĩnh vực quốc phòng. Theo Apple Daily, đoàn xe chở ure có thể trở thành mục tiêu chính của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc nếu xảy ra một cuộc xung đột, vì sự thiếu hụt sẽ làm tê liệt khả năng phòng thủ của Đài Loan. Quân đội Đài Loan cũng cho biết rằng họ sẽ cân nhắc giữ lại một phần ure thường được sử dụng trong ô tô chở khách để dùng trong các trường hợp khẩn cấp. Vào ngày 29 tháng 11, bà Xiomara Castro, ứng cử viên đảng Libre tự do và tái thiết theo đường lối cánh tả, đang tạm dẫn đầu trong cuộc bầu cử tổng thống tại Honduras diễn ra một ngày trước đó. Theo Reuters, ứng cử viên tổng thống Honduras, bà Xiomara Castro có thể sẽ đưa đảng Libre tự do và tái thiết theo đường lối cánh tả của mình trở lại nắm quyền, 12 năm sau khi chồng bà bị lật đổ trong một cuộc đảo chính. Theo đó, nhiều ý kiến cho rằng bà Castro có thể sẽ trở thành nữ tổng thống đầu tiên của Honduras. Phát biểu với những người ủng hộ, bà Castro đã tuyên bố giành chiến thắng và khẳng định sẽ thành lập một chính phủ hòa giải dân tộc, một chính phủ ổn định và công bằng, đồng thời củng cố nền dân chủ trực tiếp bằng cách tổ chức các cuộc trưng cầu dân ý về những vấn đề lớn của đất nước. Vào hôm thứ Hai, một trong những người ủng hộ bà đã rất phấn khởi và bày tỏ hy vọng vào những lời hứa này. Người phụ nữ này đáng giá hơn 7 người đàn ông. Nhờ ơn Chúa, bà ấy đã chiến đấu hết mình và đã chiến thắng. Chúng tôi hy vọng rằng sau khi lên nắm quyền, bà sẽ làm được những gì từng nói, đó là cải thiện việc làm, sức khỏe và giáo dục. Là người Honduras, chúng tôi có quyền được bảo vệ sức khỏe của mình. Ngoài ra, bà Castro còn cam kết sẽ đưa ra những thay đổi lớn ở Honduras, bao gồm một cuộc đại tu hiến pháp, phối hợp cùng với Liên Hiệp Quốc để chống tham nhũng và nới lỏng các hạn chế về phá thai. Trong một cuộc kiểm phiếu sơ bộ, chỉ với hơn một nửa số phiếu được kiểm đếm, đã cho thấy bà Castro dẫn trước gần 20 điểm so với đối thủ là ông Nasri Asfura. Các nhà phê bình cho rằng bà Castro là một kẻ cực đoan nguy hiểm, nhưng nếu bà thực hiện được các cam kết tranh cử, bà có thể hồi sinh được sức mạnh của hệ thống tư pháp của đất nước, vốn đã bị các nhóm tội phạm và tham nhũng ở Honduras và Trung Mỹ lợi dụng và trục lợi trong suốt thời gian qua. Cơ quan đối ngoại Đài Loan MOFA hôm 30 tháng 11 cho biết, cơ quan này theo dõi một cách thận trọng và tăng cường liên lạc với chính phủ Honduras và đảng đối lập sau cuộc bầu cử tổng thống ở quốc gia Trung Mỹ này vào ngày 29 tháng 11 vừa qua. Cơ quan đối ngoại Đài Loan MOFA mới đây cho biết, cơ quan này theo dõi một cách thận trọng và tăng cường liên lạc với chính phủ Honduras và đảng đối lập sau cuộc bầu cử tổng thống ở quốc gia Trung Mỹ này vào ngày 29 tháng 11. Người phát ngôn MOFA, bà Yuan U cho biết trong một cuộc họp báo trực tuyến, mặc dù các phiếu bầu vẫn chưa được thống kê hoàn toàn, MOFA vẫn đang theo dõi chặt chẽ kết quả. Sau khi các phiếu cuối cùng được kiểm, cơ quan này sẽ tiết lộ thông tin liên quan cho công chúng. Trước khi tạm dẫn đầu trong cuộc bầu cử này, bà Xiomara Castro đã cam kết sẽ chuyển đổi việc thiết lập quan hệ ngoại giao với Đài Loan sang Trung Quốc ngay sau khi đắc cử. Người phát ngôn MOFA cho biết, việc Trung Quốc cố gắng trấn áp không gian quốc tế của Đài Loan và phá hoại quan hệ ngoại giao của hòn đảo sẽ không thành công. Hòn đảo sẽ theo dõi các diễn biến liên quan và phản ứng một cách thận trọng cuộc bầu cử ở Honduras, đồng thời vẫn sẽ củng cố quan hệ với quốc gia Trung Mỹ này. Bà U nói thêm, việc Đài Loan liên lạc với đảng cầm quyền và phe đối lập cho thấy hòn đảo là một người bạn đáng tin cậy của Honduras. Bà U chỉ ra rằng Đài Loan và Honduras đã thiết lập quan hệ ngoại giao cách đây 80 năm và quan hệ song phương đã rất tốt đẹp kể từ đó. MOFA sẽ tiếp tục duy trì mối quan hệ chặt chẽ với nước này và nói thêm, bất kể ai trở thành tổng thống Honduras thì Đài Loan vẫn sẽ xây dựng mối quan hệ hữu nghị dựa trên những gì sẵn có để đề cao tinh thần ngoại giao thiết thực và quan hệ đối tác cùng có lợi. Các quan chức quốc phòng Mỹ vừa qua cho biết Lầu Năm Góc lên kế hoạch tăng cường lực lượng, đồng thời nâng cấp và mở rộng nhiều căn cứ để đối phó với Trung Quốc và Nga. Quyết định được đưa ra trong cuộc rà soát trạng thái sẵn sàng toàn cầu của quân đội Mỹ sau khi Tổng thống Joe Biden nhậm chức.
Mới đây, bà Mara Collins, quan chức hàng đầu phụ trách chính sách của Lầu Năm Góc cho biết, cơ quan này sẽ nâng cấp và mở rộng căn cứ quân sự tại đảo Guam và Úc, cho rằng Trung Quốc là đối thủ quân sự hàng đầu của nước này. Trong một bài phát biểu, bà Collins nói, đánh giá hướng tới hợp tác bổ sung với đồng minh và đối tác nhằm thúc đẩy các sáng kiến đóng góp cho sự ổn định của khu vực, đồng thời ngăn ngừa hành vi gây hấn quân sự tiềm tàng từ Trung Quốc và mối đe dọa từ Triều Tiên. Theo bà Collins, đánh giá này còn tăng cường khả năng răn đe nhằm ngăn chặn Nga gây hấn ở châu Âu, cũng như cho phép các lực lượng NATO hoạt động hiệu quả hơn. Ngoài ra, bà nhận định rằng Trung Đông vẫn là khu vực đáng quan tâm của Lầu Năm Góc sau những cuộc chiến kéo dài ở Iraq và Afghanistan. Trong khi đó, một quan chức cấp cao khác của Lầu Năm Góc cho biết trạng thái toàn cầu của quân đội Mỹ sẽ không thay đổi hoàn toàn. Người này cho biết thêm, năm đầu tiên của chính quyền mới không phải thời điểm mà Mỹ sẽ đưa ra thay đổi lớn ở cấp chiến lược với trạng thái của mình. Trong phiên khai mạc hội nghị bộ trưởng lần thứ 8 của Diễn đàn Hợp tác Trung Quốc Châu Phi FOCAC được tổ chức bằng hình thức trực tuyến, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã tiếp tục kêu gọi đoàn kết với các nước châu Phi xây dựng một cộng đồng hai phía với một tương lai chung trong kỷ nguyên mới. Trong phiên khai mạc hội nghị bộ trưởng lần thứ 8 của Diễn đàn Hợp tác Trung Quốc Châu Phi FOCAC được tổ chức bằng hình thức trực tuyến, ông Tập Cận Bình cho biết năm 2021 đánh dấu 65 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai bên. Trong suốt khoảng thời gian đó, cả hai đã xây dựng tình hữu nghị bền chặt, đấu tranh chống chủ nghĩa đế quốc và chủ nghĩa thực dân, bắt tay vào một con đường hợp tác đặc biệt trong hành trình phát triển và trẻ hóa đất nước. Ông Tập cho biết chìa khóa của mối quan hệ như vậy chính là nằm ở tinh thần hợp tác và hữu nghị luôn được hun đúc. Điều này giúp Trung Quốc và châu Âu cùng nhau vượt qua khó khăn trong thập kỷ qua, đồng thời cung cấp nguồn sức mạnh cho sự phát triển không ngừng của quan hệ song phương. Năm nay cũng là năm đánh dấu kỷ niệm 50 năm việc khôi phục vị trí hợp pháp của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Liên Hiệp Quốc. Ông Tập bày tỏ lòng biết ơn chân thành tới nhiều bạn bè châu Phi đã ủng hộ Trung Quốc thời đó. Ông cũng nhắc lại rằng Trung Quốc sẽ không bao giờ quên tình hữu nghị sâu sắc của các nước châu Phi và sẽ cùng với các nước ở châu lục này để phát huy tinh thần hữu nghị và hợp tác Trung Phi từ thế hệ này sang thế hệ khác. Trong hơn 3 năm qua, Trung Quốc và châu Phi đã cùng nhau nỗ lực thực hiện đầy đủ 8 sáng kiến và các kết quả chính khác của Hội nghị cấp cao Bắc Kinh, đồng thời hoàn thành một số lượng lớn các dự án hợp tác quan trọng. Thương mại Trung Quốc-châu Phi và đầu tư của Trung Quốc vào châu Phi đang tăng đều đặn. Hầu hết tất cả thành viên châu Phi của FOCAC đều đã tham gia vành đai và con đường. Tất cả những điều này đã tạo động lực mạnh mẽ cho quan hệ đối tác chiến lược và hợp tác toàn diện Trung Quốc-châu Phi. Thưa quý vị, hôm thứ Hai 29 tháng 11, Phó Tổng thư ký phụ trách đối ngoại của EU, ông Enrique Mora cho biết, ông thấy có những dấu hiệu rất tích cực sau các cuộc đàm phán hạt nhân đầu tiên tại Viên với Iran. Trước đó, phía Iran cũng phát đi tín hiệu là rất mong muốn tham gia đàm phán nghiêm túc. Phó Tổng thư ký phụ trách đối ngoại của EU, ông Enrique Mora, mới đây nói với các phóng viên rằng Iran đã kiên quyết yêu cầu dỡ bỏ tất cả các lệnh trừng phạt nhưng vẫn chưa có thời gian cố định cho quá trình này. Hôm thứ Hai, nhà đàm phán hàng đầu của Iran nhấn mạnh rằng Mỹ và các đồng minh phương Tây nên đưa ra những đảm bảo với Iran rằng sẽ không có lệnh trừng phạt mới nào được áp đặt lên Iran trong tương lai. Phát biểu với Reuters, trong cuộc họp đầu tiên giữa các bên vẫn còn trong thỏa thuận sau 5 tháng, Thứ trưởng Chính trị Iran Ali Bagheri Kani cho biết tất cả các bên trong cuộc họp đã đồng ý rằng trọng tâm của các cuộc đàm phán nên là dỡ bỏ các lệnh trừng phạt. Mỹ không tham gia vào các cuộc thảo luận đó vì Iran đã từ chối tổ chức các cuộc đàm phán trực tiếp với Washington, mặc dù phái đoàn của Mỹ đang ở một khách sạn gần đó. Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đơn phương rút Mỹ khỏi thỏa thuận hạt nhân vào năm 2018 và tái áp đặt lệnh trừng phạt nhằm vào Iran, khiến quốc gia Trung Đông từng bước khôi phục hoạt động làm giàu uranium và phá vỡ cam kết theo thỏa thuận. Iran cho biết họ chỉ muốn làm giàu uranium cho các mục đích dân dụng, nhưng nhiều người nghi ngờ rằng nước này ít nhất đang tìm cách đạt được đòn bẩy trong các cuộc đàm phán gián tiếp với Mỹ bằng cách tiến gần hơn đến khả năng sản xuất vũ khí hạt nhân. Thỏa thuận hạn chế độ tinh khiết mà Iran có thể làm giàu uranium ở mức 3,67%, thấp hơn nhiều so với mức khoảng 90% ở cấp độ vũ khí hoặc 20% mà Iran đạt được trước thỏa thuận. Iran hiện đang làm giàu ở nhiều cấp độ khác nhau, cao nhất là khoảng 60%. Thưa quý vị, vừa qua, Bộ trưởng Nội vụ Pháp Gérald Darmanin cho biết ông mong muốn Liên minh châu Âu, EU và Anh đi đến một hiệp định mới hậu Brexit nhằm giải quyết vấn đề nhập cư bất hợp pháp sau thảm kịch ở eo biển Manche khiến 27 người di cư thiệt mạng.
Bộ trưởng Nội vụ Pháp Gérald Darmanin vừa qua cho biết sau thảm kịch ở eo biển Manche khiến 27 người di cư thiệt mạng, ông mong muốn Liên minh châu Âu EU và Anh đi đến một hiệp định mới hậu Brexit nhằm giải quyết vấn đề nhập cư bất hợp pháp. Ông nhấn mạnh một hiệp định cân bằng sẽ mang lại giải pháp thực sự để đối phó với các mạng lưới buôn người có tổ chức trên khắp Pháp, Bỉ, Đức cùng nhiều quốc gia khác. Ngay sau đó, trong ngày 30 tháng 11, Thủ tướng Pháp Jean Castex đã gửi thư cho người đồng cấp Anh Boris Johnson nhằm phác thảo thỏa thuận, trong đó có thể bao gồm các biện pháp đảm bảo trẻ vị thành niên không có người giám hộ đến được Anh một cách an toàn để đoàn tụ với gia đình thay vì rơi vào tay của những đối tượng buôn người. Tuy nhiên, Bộ trưởng Nội vụ Pháp bác bỏ các đề xuất liên quan đến việc Anh đơn phương ép buộc các thuyền chở người di cư quay trở lại Pháp, cho rằng điều này vi phạm luật hàng hải quốc tế và khiến tính mạng người dân gặp nguy hiểm. Bên cạnh đó, ông Darmanin cũng bác bỏ lời kêu gọi cho phép cảnh sát Pháp ngăn chặn các thuyền di cư trên biển, vì đây là biện pháp nguy hiểm khi người di cư có thể tìm mọi cách để chống lại. Mới đây, chính phủ quần đảo Solomon đã chính thức yêu cầu sự hỗ trợ từ New Zealand sau nhiều ngày bạo động, bạo lực và bất ổn ở thủ đô Honiara. Tuy nhiên, hiện nay vẫn chưa có quyết định triển khai nào được chính phủ New Zealand đưa ra, mọi quyết định sẽ phải đến từ nội các. Chính phủ quần đảo Solomon mới đây đã chính thức yêu cầu sự hỗ trợ từ New Zealand sau nhiều ngày bạo động, bạo lực và bất ổn ở thủ đô Honiara. Theo các nguồn tin, một số nhân viên từ tiểu đoàn 1, Trung đoàn Bộ binh Hoàng gia New Zealand đã nhận được lệnh vào thứ Ba để tập hợp trở lại căn cứ của họ ở Linton trước khi đến Solomon. Tuy nhiên, vẫn chưa có quyết định chính thức nào được triển khai. Mọi quyết định sẽ phải đến từ nội các. Trước đó, Úc đã triển khai khoảng 100 binh sĩ và sĩ quan cảnh sát tới Honiara theo yêu cầu từ quần đảo Solomon. Một báo cáo độc lập mới đây đã khiến rất nhiều người sửng sốt và bất ngờ khi cứ 3 phụ nữ từng làm việc ở Quốc hội Úc thì có một người từng trải qua các tình huống bị quấy rối. Phát biểu trong một cuộc họp báo, Ủy viên phân biệt giới tính Kate Jenkins nói rằng cuộc điều tra chi tiết về hành vi không đúng tại Quốc hội Úc mà cơ quan này thực hiện cho thấy hơn một nửa số người trả lời là đã từng trải qua ít nhất một vụ quấy rối, cố gắng tấn công tình dục hay bắt nạt. Một số ít khác lại bày tỏ cảm thấy không an toàn khi nói chuyện. Báo cáo này được tiến hành theo lệnh của Thủ tướng Úc Scott Morrison vào tháng 2 sau khi đảng của ông chịu áp lực về việc xử lý một vụ cưỡng hiếp xảy ra bên trong tòa nhà Quốc hội ở thủ đô Canberra. Trước kết quả của cuộc điều tra trên, ông Morrison cho biết những phát hiện này thật kinh hoàng và đáng lo ngại. Đây là một trong số những nỗ lực của nhà lãnh đạo Úc trong việc giải quyết vấn đề văn hóa tại nghị viện, trước thềm cuộc bầu cử Quốc hội liên bang dự kiến sẽ diễn ra vào nửa đầu năm nay. Ngày 30 tháng 11, Reuters dẫn nguồn tin tiết lộ tòa án Myanmar đã dời phiên tuyên án bà Aung San Suu Kyi sang ngày 6 tháng 12. Tuy nhiên, không nêu rõ lý do. Bà Suu Kyi bị truy tố nhiều tội danh từ sau vụ chính biến ngày 1 tháng 2 và các phiên tòa chủ yếu được xét xử kín. Theo Reuters, mới đây tòa án Myanmar đã dời phiên tuyên án bà Aung San Suu Kyi sang ngày 6 tháng 12, tuy nhiên không nêu rõ lý do. Theo kế hoạch trước đó, tòa án sẽ đưa ra phán quyết đối với bà Suu Kyi trong ngày 30 tháng 11 về cáo buộc kích động và vi phạm quy định ngăn ngừa COVID-19, những cáo buộc mà bà đã bác bỏ. Mức phạt tối đa đối với cáo buộc đầu tiên là 3 năm tù, trong khi tội thứ hai là 6 tháng tù hoặc nộp phạt. Bà Suu Kyi liên tục bị truy tố với nhiều tội danh khác nhau ngay sau cuộc chính biến ngày 1 tháng 2 năm nay. Theo đó, bà bị truy tố tội sở hữu bộ đàm trái phép và vi phạm quy định phòng COVID-19 trong cuộc bầu cử năm 2020. Sau đó, bà còn bị cáo buộc thêm các tội như kích động, vi phạm luật bí mật nhà nước, tham nhũng và gian lận bầu cử. Tại buổi lễ kỷ niệm đánh dấu ngày Barbados trở thành một nước Cộng hòa vào ngày 30 tháng 11 vừa qua, Thủ tướng Barbados Mia Mottley đã phong tặng danh hiệu anh hùng dân tộc cho nữ ca sĩ Rihanna. Danh hiệu này là nhằm vinh danh những cống hiến của ca sĩ Rihanna cho nền văn hóa, du lịch, giáo dục của quốc đảo Barbados trong suốt thời gian qua. Thủ tướng Barbados Mia Mottley vào ngày 30 tháng 11 vừa qua đã phong tặng danh hiệu anh hùng dân tộc cho nữ ca sĩ Rihanna vì những cống hiến cho quê nhà của cô. Trong bài phát biểu của mình, Thủ tướng gợi nhắc lời bài hát trong bản hit Diamond của nữ ca sĩ. Hy vọng cô có thể tỏa sáng như một viên kim cương, mang lại niềm vinh dự cho quốc gia từ chính cách tác phẩm và các công việc của mình. Nữ ca sĩ 33 tuổi đã rất xúc động khi nhận danh hiệu này. Ca sĩ Rihanna là người thứ 11 và người phụ nữ thứ 2 trong lịch sử Barbados nhận danh hiệu này sau nhà lãnh đạo tôn giáo Sarah Ankiel, người đã qua đời năm 1866. Cô là một trong 2 người đương thời được vinh danh cùng huyền thoại bóng nhảy Garfield Sober vào năm 1998. Đáp lại, nữ ca sĩ cho biết điều khiến cô thấy hạnh phúc là có thể truyền cảm hứng cho những phụ nữ, thanh niên trẻ có xuất phát điểm khiêm tốn, biến những điều không thể thành có thể.
Xin được chuyển sang một số thông tin về dịch bệnh, thưa quý vị. Vào ngày thứ Hai, 29 tháng 11 vừa qua, Tổng thống Mỹ Joe Biden kêu gọi người dân không nên hoảng sợ về biến thể Omicron, đồng thời cho biết thêm rằng Mỹ đang làm việc với các công ty dược phẩm để đưa ra các kế hoạch dự phòng nếu cần có vaccine mới. Tổng thống Mỹ Joe Biden phát biểu tại Nhà Trắng sau cuộc họp với nhóm chuyên trách về COVID-19 hôm qua đề cập tới biến chủng Omicron. Ông nói, đây là biến thể gây lo ngại, không phải là nguyên nhân gây hoảng sợ. Ông Biden cho biết, đất nước sẽ không quay trở lại tình trạng phong tỏa và hứa sẽ đưa ra chiến lược của mình vào thứ Năm tới đây để ngăn làn sóng đại dịch bùng phát trong mùa đông sắp tới. Ngay khi Tổ chức Y tế Thế giới xác định biến thể mới, tôi đã thực hiện ngay các bước để hạn chế việc đi lại từ các quốc gia ở miền Nam châu Phi. Chúng tôi biết rằng các hạn chế đi lại có thể làm chậm tốc độ của lây nhiễm của biến thể Omicron, nhưng điều đó không thể ngăn chặn được. Tuy nhiên, biến thể mới cũng có một tác dụng, đó là khiến chúng tôi gấp rút hơn nữa để thực hiện nhiều hành động hơn để chống dịch, chẳng hạn như tiêm vaccine. Người dân phải đi tiêm vaccine càng sớm càng tốt. Ông cho biết các quan chức vẫn đang nghiên cứu về biến thể Omicron, nhưng ông tin rằng các loại vaccine hiện có vẫn đủ tác dụng để chống lại các biến chứng nặng. Ông cho biết thêm rằng chính quyền của ông đang làm việc với các nhà sản xuất vaccine Pfizer, Moderna và Johnson & Johnson để lên kế hoạch dự phòng. Hôm thứ Ba, ngày 30 tháng 11, Bộ Y tế Nhật Bản cho biết một nhà ngoại giao Namibia khoảng 30 tuổi được phát hiện nhiễm biến thể Omicron có số lượng đột biến protein gai nhiều chưa từng thấy sau khi xét nghiệm dương tính tại sân bay Narita gần Tokyo. Người này tới Nhật Bản vào ngày 28 tháng 11. Nhật Bản hôm thứ Ba 30 tháng 11 đã ghi nhận ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên. Đó là một người đàn ông đến từ Namibia, một quốc gia nằm ở phía nam châu Phi. Chánh văn phòng nội các Harukazu Matsuno nói với các phóng viên rằng người đàn ông này khoảng 30 tuổi. Trước đó, anh đã có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19 tại sân bay. Ông Matsuno cho biết, người đàn ông này hiện đang ở trong một cơ sở y tế. Vào thứ Ba, Nhật Bản đã đóng cửa biên giới với người nước ngoài trong ít nhất 1 tháng. Đây là một trong những biện pháp nghiêm ngặt nhất thế giới để ngăn chặn sự xâm nhập của biến thể Omicron. Gần đây được phát hiện ở miền Nam châu Phi và được Tổ chức Y tế Thế giới tuyên bố là một biến thể đáng lo ngại. Một số thông tin về thể thao đáng chú ý, thưa quý vị. Nhân kỷ niệm 1 năm ngày mất huyền thoại Maradona, câu lạc bộ Napoli, nơi gắn liền với tên tuổi của cầu thủ vĩ đại này, đã cho ra mắt một bức tượng của ông trong trận cầu giữa họ và Lazio ở Serie A, giải vô địch Italia mới đây. Câu lạc bộ Napoli ra mắt bức tượng đồng mô phỏng huyền thoại Diego Armando Maradona tại sân cỏ Diego Armando Maradona trước thềm cuộc đối đầu với Lazio ở vòng 14 của giải vô địch Ý Serie A vào rạng sáng ngày 29 tháng 11 vừa qua. Bức tượng được lấy cảm hứng từ vóc dáng của Maradona thời ông khoác áo Napoli. Phần đế tượng được khắc con số 10, số áo gắn liền với tên tuổi của cậu bé vàng làng bóng đá thế giới. Maradona chuyển đến Napoli vào năm 1984 theo bản hợp đồng kỷ lục thế giới lúc bấy giờ là 7,5 triệu đô la Mỹ. Ông giúp Napoli từ đội bóng yếu thế trở thành một tên tuổi đình đám ở Ý và cả châu Âu bằng danh hiệu vô địch Serie A 2 mùa 1986, 1987, 1989, 1990, Cúp Italy 1986, 1987, Cúp UEFA 1988, 1989 và siêu cúp Italy 1990. Thưa quý vị, vào ngày 30 tháng 11 vừa qua, ngôi sao người Argentina Lionel Messi đã giành được giải thưởng Quả bóng vàng, danh hiệu bóng đá cá nhân cao quý nhất tại lễ trao giải được tổ chức ở Paris, Pháp, đánh bại Robert Lewandowski và Jorginho để nâng cao chiếc cúp danh giá này lần thứ 7 trong sự nghiệp của mình. Ngôi sao người Argentina Lionel Messi mới đây đã giành được giải thưởng Quả bóng vàng, danh hiệu bóng đá cá nhân cao quý nhất. Tại lễ trao giải được tổ chức ở Paris, Pháp, đây là lần thứ 7 Messi đoạt giải thưởng cá nhân cao quý này sau các năm 2009, 2010, 2011, 2012, 2015 và 2019. Messi vừa về đầu quân cho đội bóng nước Pháp Paris Saint-Germain, điểm số bình chọn của top 5 Quả bóng vàng 2021 lần lượt được ghi nhận là Messi 613, Lewandowski 580, Jorginho 460. Đây là kỳ tích lớn của tôi, đây là điều mà tôi rất mong muốn có được từ khi bắt đầu chơi cho đội tuyển quốc gia Argentina. Tôi luôn muốn có thể đạt được thành tích gì đó khi mặc chiếc áo đó. Tôi muốn chia sẻ niềm vui này với người dân nước tôi. Đó là một điều kỳ diệu. Tôi cũng muốn gửi đến những người bạn của mình, những người đã có mặt ở đây ngày hôm nay. Tất cả những điều đó khiến giải thưởng lần này trở nên đặc biệt hơn. Trong một diễn biến khác, Gianluigi Donnarumma đã đánh bại Eduard Mendy để giành giải thưởng Lev Yashin 2021, cho thủ môn xuất sắc nhất của bóng đá châu Âu.
Quả bóng vàng nữ đã thuộc về Alexia Putellas sau khi tiền vệ người Tây Ban Nha này dẫn dắt Barcelona đến với vinh quang trong Champions League. Chuyển sang một số tin tức thú vị tiếp theo. Kính thưa quý vị, Vương cung Thánh đường Sagrada Familia, một nhà thờ Công giáo lớn đang trong quá trình hoàn thiện tại thành phố Barcelona, Tây Ban Nha, vừa được tô điểm thêm một ngôi sao 12 cánh nặng đến 5,5 tấn. Ngôi sao 12 cánh nặng 5,5 tấn là bằng thép và thủy tinh đã được đặt trên đỉnh tháp Đức Mẹ Đồng Trinh cao 138 m của nhà thờ Sagrada Familia hôm thứ Hai ngày 29 tháng 11. Theo kế hoạch, ngôi sao này cùng với 800 cửa sổ của Vương cung Thánh đường sẽ được thắp sáng vào ngày 8 tháng 12 tới khi Tây Ban Nha tổ chức thánh lễ Đức Mẹ vô nhiễm nguyên tội. Vương cung Thánh đường, nhà thờ ngoại hiệu Thánh gia, thường được gọi là Sagrada Familia, là một nhà thờ Công giáo lớn đang xây tại thành phố Barcelona, Tây Ban Nha, được coi là kiệt tác của kiến trúc sư nổi tiếng Antoni Gaudí. Công trình này bắt đầu khởi công vào năm 1882 và dự kiến hoàn thành vào năm 2026 sau một thời gian trì hoãn do đại dịch Covid-19. Những chú chó được xem là người bạn tốt nhất của con người. Chúng có thể làm những điều phi thường mà khiến chúng ta đi hết từ bất ngờ này đến bất ngờ khác, đặc biệt là trong một lễ hội lướt sóng phiên bản đặc biệt tại Brazil mới đây. Những người bạn 4 chân đã thể hiện kỹ năng tuyệt vời trên các tấm ván. Trong cuộc thi trên bãi biển Brazil, những chú chó đã lướt sóng bên cạnh chủ nhân của chúng trên ván, trong khi một số chú chó mới bắt đầu sẽ được cung cấp áo phao để đảm bảo an toàn khi dưới nước. Một lần nữa chúng tôi đã chứng minh được rằng con người và vật nuôi có thể tương tác trên những con sóng. Bộ môn chó lướt ván cũng là một môn thể thao thú vị và đáng để trải nghiệm. Giành ngôi vị vô địch năm nay là chú chó Parafina và anh Augusto Cesar, chủ nhân của nó. Cặp thí sinh này trước đó đã giành huy chương bạc và đồng tại giải vô địch thế giới. Một vườn thú ở Pháp hôm 29 tháng 11 vừa qua đã vui mừng thông báo rằng cơ sở này vừa chào đón một thành viên mới được sinh ra, đó là cá thể con của loài hà mã lùn. Theo người trông coi động vật của vườn thú Pio Park, miền Tây nước Pháp, con hà mã lùn tên Ly vẫn đang bảo vệ đứa con mới sinh 18 ngày của mình, Kyola, tránh khỏi các yếu tố nguy hại bên ngoài. Đây cũng là đứa con thứ của con hà mã lùn mẹ này. Không giống những loài hà mã thông thường, hà mã lùn có kích thước nhỏ hơn và thường sống một mình. Chúng ở dưới nước cả ngày và sẽ di chuyển lên bờ vào ban đêm để ăn lá, rễ cây và một số thực vật khác. Hà mã lùn thường được tìm thấy ở phía Tây châu Phi, chủ yếu ở Liberia. Hiện số lượng cá thể của chúng trong môi trường tự nhiên đang giảm đến mức báo động do phá rừng. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Thế giới hôm nay được phát sóng trên các nền tảng của FBNC. Rất cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.